Nếu bạn đang thường xuyên phải đối mặt với tình trạng viêm màng túi do lương bổng mỗi tháng chẳng bao nhiêu, vậy bạn có muốn tìm cho mình một công việc có lương hậu hĩnh để có thể làm cho cuộc sống rực rỡ hơn? Tất nhiên là ai cũng muốn rồi đúng không? Trên thế giới, thật ra không thiếu những công việc lương cao, tuy nhiên nó lại hiếm người ứng tuyển. Chắc các bạn đang thắc mắc lắm đúng không? Chúng tôi chắc chắn rằng những công việc này có thể giúp bạn giàu cả đời, nhưng nói trước nhé, nó không thật sự dễ làm như chúng ta vẫn tưởng. Vậy đó là những công việc gì? Hãy cùng với Thế giới hôm nay khám phá 10 công việc lương tiền tỷ nhưng nguy hiểm không ai dám làm. 10. Thay bóng đèn. Chỉ mới nghe tên thôi thì công việc này khá hấp dẫn các bạn nhỉ? Rất nhẹ nhàng, hầu như ai cũng có thể làm được. Một lần thay bóng đèn bạn sẽ nhận được mức thù lao khó tin là gần nửa tỷ đồng. Một ngày làm cả năm ăn không hết đấy các bạn. Công việc này là ước mơ của rất nhiều người lao động trên thế giới. Nhưng bạn chớ vội nộp hồ sơ xin việc, bởi có khi bạn sẽ hối hận không kịp khi nhìn thấy vị trí bóng đèn cần phải thay. Để nhận mức lương khủng này, bạn chỉ cần leo lên đỉnh tháp anten cao khoảng 460 m thôi và chỉ để thay một bóng đèn. Nơi làm việc của bạn chính là đỉnh của ngọn tháp truyền hình cao 1.500 feet, tương đương 460 m, tọa lạc ở vùng ngoại ô Salem, South Dakota của Mỹ. Khi xong việc, bạn sẽ được trả ngay 20.000 đô la Mỹ, tương đương 460 triệu đồng cho một lần thực hiện. Tuy nhiên với độ cao như thế, chỉ cần nhìn xuống thôi, người ta cũng cảm thấy chóng mặt, khó thở. Nhất là những bạn sợ độ cao, chưa kể nếu bạn là một người đạn trí hay quên trước quên sau, khi lên tới đỉnh tháp mà đem theo không đủ đồ nghề, phải leo xuống để lấy thì đuối á. Rất nhiều người thèm khát công việc này, nhưng khi chứng kiến tận mắt thì đã lập tức từ bỏ. Mặc dù mức thù lao tương xứng, nhưng không phải ai cũng có thể làm được công việc này. Nó thực sự nguy hiểm, các bạn có muốn thử không? 9. Lính đánh thuê. Những hình ảnh mà bạn đã xem trong bộ phim Biệt đội đánh thuê là hoàn toàn có thật ngoài đời đấy nhé. Không chỉ trong xã hội hiện đại, mà cách đây 2.400 năm, hoàng tử Cyrus của Ba Tư đã thuê 10 vạn quân Hy Lạp để lật đổ ngai vàng của chính anh trai mình là Artaxerxes. Một trận chiến định mệnh, và sự kiện này cũng đánh dấu lần đầu tiên một đội quân được thuê bằng tiền để phục vụ mục đích quân sự của nước khác. Và trong lịch sử Trung Quốc, lực lượng vô đương phi quân cũng được xem là biệt đội lính đánh thuê của Gia Cát Lượng thời Tam Quốc. Cho đến tận ngày nay, việc sử dụng lính đánh thuê đã trở thành xu thế của chiến tranh. Có những lực lượng lính đánh thuê tinh nhuệ được đào tạo trên thế giới điển hình như Blackwater của Mỹ, cùng với những cái tên như Ford, Control-X, DynCorp, Aeronis. Tựa như các công ty việc làm khác, để trở thành một lính đánh thuê, bạn phải xin việc và được đào tạo để đánh nhau. Một lính đánh thuê Mỹ có thể nhận mức lương lên tới 23.000 đô la Mỹ một tháng, tương đương gần 6,4 tỷ một năm. Một con số rất hấp dẫn đúng không nào? Mặc dù vậy, khi làm công việc này, bạn phải đối mặt với nguy cơ thương tật, thậm chí là mất mạng. Vì trên chiến trường, súng đạn là thật và chúng không hề bỏ qua bất cứ ai, dù bạn chỉ là người làm thuê. 8. Nghề kiểm tra cầu kính. Một trong những công việc có thể kiếm tiền tỷ khiến nhiều người mơ ước, cần phải nói đến chính là công việc kiểm tra cầu kính. Các bạn nghĩ sao khi nghe tên của công việc này? Thông thường, kiếm được một công việc nhẹ nhàng, lương cao là mơ ước của rất nhiều người. Thế nhưng ở Trường Sa, Hồ Nam, Trung Quốc, có một công việc khá nhẹ nhàng, lương cực cao, quảng cáo khắp nơi, liên tục tuyển người, nhưng không ai muốn ứng tuyển. Câu hỏi đặt ra là tại sao, dù lương cao ngất ngưỡng mà vẫn không ai dám xin làm? Vấn đề ở chỗ, cách bạn phải làm công việc này, nó làm nhiều người phải rùng mình khi ứng tuyển và nghe hướng dẫn công việc cần làm. Nếu có đủ can đảm, bạn có thể thử xem sao. Công việc đơn giản lắm, chỉ cần dùng búa tạ đập liên hồi xuống nền cây cầu kính để thử nghiệm độ chịu lực của nó. Lúc đó, bạn phải ở độ cao gần 200 m. Đây được coi là một trong những công việc nguy hiểm nhất thế giới. Vì nếu cầu không đủ độ bền, thì bạn có thể tưởng tượng ra tình huống sẽ ra sao rồi nhé. 7. Sửa chữa điện cao áp. Những người công nhân điện lực vất vả bao nhiêu thì những người thợ điện cao áp còn vất vả hơn vạn lần. Một cảnh ngắn trong bộ phim tài liệu Straight Up, Helicopter in Action cho chúng ta thấy một phần nào đó công việc của những người thợ sửa đường dây điện cao áp trên cao. Đây là một trong những công việc được xem là nguy hiểm nhất trên thế giới, bởi bạn phải tiếp xúc với đường dây điện cao thế chết người trên độ cao hàng chục mét. Khi có sự cố, người thợ được đưa lên đường dây điện cao thế, nơi cần sửa chữa bằng một chiếc trực thăng, sau đó dùng móc treo mình lơ lửng trên đường dây điện và bắt đầu công việc. Bạn phải làm quen được với độ cao và sự lắc lư từ trên dây cáp, vừa phải sửa đường dây điện để cung cấp điện cho thành phố. Dù được trang bị quần áo cách điện đặc biệt để làm công việc nguy hiểm này, nhưng vẫn sẽ có những nguy hiểm trực chờ đợi bạn với nhiều tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra. Nhẹ thì trật tay chân do ngã từ trên cao, nặng thì chấn thương, thậm chí là bị điện giật chết. Ngoài ra, do làm việc trong khu vực điện từ trường cao, bạn sẽ phải đối mặt với các bệnh xương khớp khi lớn tuổi. Dù biết là công việc này lương khá hậu hĩnh so với phần đông những ngành nghề khác,
Tuy nhiên, nhiều người vẫn trả số dê khi nhìn thấy sự nguy hiểm của công việc này. Còn bạn thì sao? 6. Lấy mật ong ở Nepal. Chúng ta đều biết mật ong ở đâu thì chẳng có. Tuy nhiên, mật ong Himalaya lại khác. Đây là mặt hàng xuất khẩu quý giá. Người Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc đặt mua mật giá cao vì giá trị dược liệu của chúng, với mức giá thông thường từ 60 đến 80 đô la Mỹ cho nửa ký. Thế nhưng mật ong rừng Himalaya bán ở thị trường chợ đen châu Á cao gấp 6 lần loại mật ong thông thường ở Nepal. Ước tính mỗi ký mật có giá trên dưới 10 triệu đồng. Tuy rất hấp dẫn nhưng không phải cứ muốn bắt là được. Thế giới hôm nay thách bạn có đủ can đảm để làm công việc này khi nhìn thấy vị trí của tổ ong. Để xem được vàng lỏng, bạn sẽ trải qua nhiều gian khổ và gặp nhiều trái đánh trước khi được thưởng thức mật ngọt. Không ít người đã phải bỏ cuộc trong giấc mơ đi tìm vàng lỏng, ngoài những người dân thực thụ của Nepal, bởi ong mật trên dãy Himalaya thường làm tổ trên những vách núi cao treo leo dựng đứng. Để lấy mật ong, bạn phải đu mình trên những chiếc thang dây mỏng manh trên độ cao hàng nghìn mét và đối mặt với thảm cảnh rơi từ trên cao xuống, cũng như hứng chịu những gạch đá của bọn ong. 5. Lấy nọc độc. Rắn được xem là loài bò sát gây ám ảnh cho không ít người, đặc biệt là các bạn gái. Không kể đến việc nó có độc hay không, chỉ với ngoại hình của nó thôi đã có thể làm chúng ta phải thét lên khi nhìn thấy. Và dù có thể gây chết người, nhưng y học lại dùng chúng để cứu người, như chế tạo huyết thanh kháng nọc, chữa cho những người bị rắn cắn. Ngoài ra, nọc rắn còn được dùng để chế thuốc giảm đau, chống viêm trong thấp khớp, đau cơ, đau dây thần kinh, dưới dạng tiêm hay thuốc mỡ. Do có nhiều tác dụng như thế nên giá nọc độc rắn rất cao. Trong đó, nọc độc của hổ mang chúa được cho là cao nhất với giá lên tới 836 triệu đồng một lít. Vậy nếu bạn được thuê để làm công việc chiết nọc độc rắn, bạn có dám làm không? Phải nói rằng công việc này rất nguy hiểm, đúng như cái tên của nó vậy. Hàng ngày, bạn phải tiếp xúc với những hung thần đáng sợ nhất thế giới. Mặc dù luôn có các biện pháp bảo hộ đi kèm, nhưng đây vẫn là một công việc không mấy an toàn. Chỉ một phút sơ sẩy, bạn cũng có thể bị rắn cắn. Do việc chiết nọc độc rắn khá nguy hiểm, nên thù lao của công việc này cũng cao ngất ngưỡng, với khoảng 30.000 đô la Mỹ một năm, khoảng 690 triệu đồng. Tuy công việc này chủ yếu tồn tại ở châu Á, thế nhưng nó vẫn hiếm được nhiều người quan tâm, bởi ai cũng muốn mình được an toàn, dù lương bổng thấp hơn một chút. 4. Nghề cưa cây cổ thụ. Kiếm sống có thể khiến bạn phải trả giá đôi khi bằng cả tính mạng nếu bạn làm công việc cưa cây cổ thụ. Đây là một trong những nghề nghiệp được xem là đầy rủi ro, bạn có tin không? Đừng nghĩ đơn giản là đưa chiếc cưa vào các đứt thân cây là xong. Hãy xem cách mà những người thợ cưa này cưa gỗ. Bạn sẽ phải rùng mình khi biết được rằng công việc này có nguy cơ tử vong cao gấp 30 lần so với những người làm nghề khác. Dù có sự can thiệp của máy móc, nhưng công nhân khai thác gỗ vẫn phải làm việc ở những độ cao khác nhau, dưới thời tiết khắc nghiệt và phải đối mặt với những rủi ro của cây đổ, lỗi thiết bị dễ dẫn đến tử vong. Hơn hết, áp lực công việc phải vận động cao, cường độ công việc lớn. Nguyên nhân dẫn đến cái chết thương tâm đều xuất phát từ lỗi kỹ thuật máy móc, bị ngã hoặc thậm chí bị cây gỗ lớn đè lên người. Dù có mức lương cao từ 36.000 đến 41.000 đô la một năm, tương đương trên dưới 1 tỷ đồng, thế nhưng nhiều người vẫn ngán ngại khi làm công việc này. Đó chính là lý do vì sao nghề cưa cây cổ thụ lại khan hiếm nhân sự đến vậy. 3. Biểu diễn bò tót. Nếu có gì nguy hiểm hơn đấu sĩ bò tót, đó chắc chắn là nghề biểu diễn cưỡi bò tót. Kể từ những năm 1990, môn thể thao này trở nên vô cùng phổ biến với mức lương cao chót vót, nhưng đôi khi số tiền bạn nhận lại được không tương xứng với hậu quả nó gây ra. Thay vì sử dụng kỹ năng khéo léo và một chút xảo thuật để đánh lừa cặp sừng bò tót một cách nhẹ nhàng, đơn giản trong đấu bò tót, nghệ sĩ biểu diễn cưỡi bò tót phải sử dụng sự tập trung tối đa và một thể lực hơn người để có thể trụ trên lưng bò càng lâu càng tốt. Thế nhưng chỉ cần một chút sơ suất hoặc không đủ khỏe để trụ trên lưng chú bò hung hãn, bạn sẽ bị hất văng khỏi lưng mạnh thú. Điều này đồng nghĩa với việc bạn bị thương là cái chắc, vấn đề là nặng hay nhẹ mà thôi. Nó có thể là chấn thương xương khớp, nội tạng và thậm chí là bị chấn thương não. Thu nhập của công việc biểu diễn bò tót chủ yếu tới từ việc bán vé ở các hội chợ, tuy cũng không tệ chút nào. Bạn cũng có thể kiếm được khoảng 107.000 đô la Mỹ một năm, tương đương hơn 2,4 tỷ đồng. Với mức lương như thế, đáng lý sẽ có rất nhiều người làm, nhưng thực tế thì ngược lại, phần lớn các lao động đều sẵn sàng kiếm một công việc khác, cũng không muốn bị thương tật do bò tót gây ra. 2. Phóng viên chiến trường. Năm 2017, Khaled Al-Khattab, phóng viên kênh truyền hình RT của Nga, đã tử nạn trong một cuộc phục kích của các tay súng tổ chức tự xưng nhà nước Hồi giáo IS ở Syria. Hay câu chuyện phóng viên Angel Gahona bị bắn chết khi đang dùng điện thoại di động livestream trực tiếp lên mạng xã hội Facebook cảnh biểu tình và bạo lực ở thị trấn ven biển Bluefield, phía đông nam Nicaragua năm 2018, và trước đó hồi tháng 2 năm 2012, nhà báo Marie Colvin cũng tử vong vì trúng đạn pháo ở Homs,
Syria và còn rất nhiều những cái chết khác của các phóng viên chiến trường. Khi nhắc đến chiến tranh, ác hẳn không thể thiếu yếu tố nguy hiểm. Những nguy cơ như bị bom đạn rơi trúng, bị khủng bố bắt làm con tin, tra tấn và giết hại là chuyện hàng ngày đối với những người vác máy ảnh ra tiền tuyến. Chính vì thế mà phần lớn ở các vùng xung đột đều yêu cầu người phóng viên phải có khả năng ít nhất là chạy, trốn và chịu đựng những điều kiện khắc nghiệt. Phóng viên chiến trường là người phải lăn lộn giữa làng mưa bom bão đạn để ghi lại những khoảnh khắc quan trọng của cuộc chiến. Thế nhưng đừng tưởng những hình ảnh, tư liệu đắt giá về chiến tranh lại được báo chí săn đón sẽ khiến cho nghề này có mức thu nhập hậu hĩnh. Khi mà một năm nếu bạn làm công việc này, bạn chỉ thu về khoảng 36.000 đô la Mỹ, tương đương 830 triệu đồng, nhưng lại phải đối mặt với rất nhiều mối đe dọa, thậm chí là cái chết. Công việc này thật sự đáng để liều mạng không nhỉ? Còn các bạn thì sao? 1. Shipper. Nếu bạn nghĩ rằng công việc của một shipper đơn giản, chỉ là đi từ điểm A đến điểm B trên bản đồ, giao hàng, lấy tiền rồi trở về thì bạn nghĩ đúng rồi đấy. Nghe cứ tưởng đùa, thế nhưng việc nguy hiểm nằm ở chỗ, giờ đây các đô thị lớn đều có hệ thống giao thông cực kỳ phức tạp, cộng thêm việc những người giao hàng không phải ai cũng thông thạo đường làng ngõ xóm. Việc vừa lách đường đi vào giờ tăng tầm, vừa phải dán mắt tra cứu Google Maps sẽ tạo nên nguy cơ gặp tai nạn rất lớn. Điển hình vào đầu tháng 9 năm 2019, một shipper đã phải nhập viện ban chân vì khách hàng dùng dao nhanh, làm anh chàng phải tăng tốc độ nhanh đến nỗi vào luôn bệnh viện. Hay hình ảnh của một shipper ngậm ngùi ngoài ăn chiếc bánh pizza bị bom trên vỉa hè, khiến nhiều người cảm thấy xót xa. Và chắc các bạn cũng không quên vụ việc anh chàng shipper ở Hà Nội chỉ vì đòi khách trả 30.000 đồng tiền vận chuyển mà bị đánh gãy cả mũi. Và còn không ít những trường hợp shipper ngậm đánh nút cay, uống 5 ly trà sữa, ăn một lần 2 cái lẩu. Họ cũng chỉ làm công việc của mình, lao động hết sức chính đáng. Thế nhưng bạn có cảm thấy cuộc đời quá bạc bẽo với họ hay không? Không phải con đường nào bạn đang đi cũng được trải sàn thảm đỏ, bất kỳ nghề nào cũng đáng được trân trọng, đáng được vinh danh. Thế nên hãy tôn trọng và giúp đỡ shipper để họ hoàn thành công việc của mình và làm cho xã hội thêm tốt đẹp hơn. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.